Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình lại chia sẻ một video nhanh và đơn giản. Đây là một cách chiên trứng rán trứng mà mình thường hay làm. Thì mình thấy ăn rất là ngon mà lại không bị ngán như món trứng chiên thông thường. Nên là mình sẽ quay lại để chia sẻ với các bạn nha. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình. Món ăn hôm nay mình sử dụng là 4 quả trứng gà. Đây là trứng gà công nghiệp với khối lượng khoảng 55g một quả. Mình nêm vào đây là khoảng nửa thìa canh nước mắm, tùy vào độ mặn nhạt của mọi người nhé. Một chút bột ngọt và hạt tiêu. Mình sử dụng ở đây là tiêu trắng cho màu nó đẹp. Các bạn dùng tiêu đen cũng được nha. Đó, xong rồi quậy lên. Tiếp theo là khoảng vài nhánh hành lá này. Trứng thì vẫn rất là hợp với hành. Đập dập cái phần gốc đi, sau đó thì thái nhỏ. Mình thêm vào một chút ớt sừng thái sợi cho màu sắc hấp dẫn hơn nhé. Tiếp theo mình sử dụng là 2 tép tỏi. Nhiều người thì hay có quan niệm là tỏi thì kỵ với trứng và gây độc tố gì đó. Tuy nhiên thì đây chỉ là một cái lời truyền miệng của đông y thôi, không được khoa học chứng minh và không có thật. Như mình cũng đã tìm hiểu ở trên một số các trang web. Chỉ lưu ý đối với một số người có các căn bệnh liên quan đến dạ dày hay là khó tiêu. Nhưng mà nếu các bạn vẫn không yên tâm hoặc là không thích tỏi thì có thể thay bằng hành tím băm nhỏ nhé. Và còn một nguyên liệu mình kết hợp với trứng chiên ở đây đó chính là đậu bắp. Mình sử dụng khoảng 120g nha. Sau khi rửa sạch thì mình cắt bỏ đầu bỏ đuôi và thái chéo ra với chiều dày khoảng 5mm. Đậu bắp ăn với trứng chiên rất là hợp. Nó vừa có độ giòn mà lại có cái độ bùi bùi của các cái hạt bên trong ấy. Ăn rất là ngon. Và đậu bắp thì lại không có nhiều nước nên là không làm cho trứng bị loãng ra như là trộn với cà chua nhá. Rồi bây giờ mình chuẩn bị một chiếc chảo chống dính này, thêm vào một chút dầu ăn. Mình để mức lửa vừa nha. Tiếp theo mình cho đậu bắp vào xào. Xào cho tới khi đậu bắp hơi mềm ra rồi thì mình cho tỏi vào. Nêm thêm vào một chút hạt nêm. Phải cho tỏi vào sau bởi vì tỏi dễ cháy nếu chiên lâu. Đảo thêm một lúc nữa cho đậu bắp chín tới thì mình dàn đều ra chảo. Sau đó thì đổ trứng vào. Hạ xuống mức lửa nhỏ để cho trứng chín từ từ mà không bị cháy nha. Cứ đun trên lửa nhỏ như vậy, sau khoảng vài phút thì mình kiểm tra cái mặt bên dưới. Khi thấy mặt đã xém vàng rồi thì mình lật lại nhé. Mình chia ra thành từng miếng nhỏ này để lật cho dễ. Một lát nữa ăn cũng phải sắn ra mà. Nếu mà thấy khô quá thì có thể thêm vào một chút dầu ăn nữa để cho có cái độ béo và thơm hơn. Chiên thêm khoảng 1-2 phút nữa cho tới khi mặt bên dưới chín vàng nhẹ là được nha. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm trứng chiên đậu bắp. Rất là nhanh và đơn giản, nhưng mà ăn thì lại ngon và lạ hơn rất là nhiều so với trứng chiên không. Và khẩu vị mặn nhạt thì tùy vào mọi người. Mình thì hay làm nhạt một chút bởi vì khi ăn thì mình muốn chấm thêm nước mắm sẽ rất là thơm. Món này để ăn với cơm thì cũng rất là ngon nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.